Hôm nay là một ngày tràn đầy năng lượng của rất là nhiều người. Cô bác anh chị có còn nhớ chị Ca Hôn là chị gái của anh Gon không? Tiến đang ngồi trên xe băng qua những con đường xấu để đến thăm và mang một điều bất ngờ đầy to lớn mà cả cuộc đời chị Ca Hôn không thể nào có được. Giờ thì xin mời cô bác anh chị hãy ở lại theo dõi cùng Tiến và mọi người ở trong màn ảnh nhỏ mang món quà to lớn này lên núi như thế nào nha. Chào buổi sáng cả nhà thân thương. Hôm nay là một ngày rất là đặc biệt đối với một người phụ nữ. Thì cả nhà còn nhớ chị Ca Hôn mà trong 2 tập video trước là Tiến giới thiệu chị của anh Gon á, mà khi ở chung với chồng và nhà chồng á vui thì cho ở, còn không vui thì đuổi đi á. Thì cái căn chòi của mấy mẹ con á là hiện tại đang nằm ngay giữa chân núi và sát bên cái căn chòi mà của vợ chồng anh Gon ở trên rừng trên núi mà trước đó Tiến có dựng lên cho vợ chồng anh Gon một cái căn nhà tiền chế sô cô la á. Đó thì chị gái Ca Hôn này đợi cái tin vui này thì thật sự ra cũng rất là lâu rồi, mấy tháng rồi, cho nên là đến ngày hôm nay chị mới có duyên được một mạnh thường quân ở nước Mỹ hỗ trợ cho chị có được một cái căn nhà tình thương để mà che nắng che mưa. Nếu như trong tương lai á mà mưa gió mà lớn giống như vừa rồi á thì gia đình của chị và chị sẽ có một cái nơi ở để mà yên tâm hơn, không còn phải lo sợ khi mà sống trong một cái căn chòi lụp xụp ở trên núi nữa. Bây giờ là Tiến đang ở dưới thành phố, cả nhà thân thương nhìn sau lưng của Tiến nè, đó vẫn là chiếc xe tải quen thuộc và cũng là mấy anh thợ mà làm nhà cho Tiến mỗi khi có nhà tiền chế để dựng lên cho bà con. Bây giờ Tiến xin mời cả nhà thân thương đồng hành trong phần 1 này để mà theo dõi cái quá trình của tất cả mọi người ở đây vận chuyển lên ở trên rừng trên núi như thế nào nha. Và sau phần 1 thì cũng sẽ có phần 2 nha. Mời cả nhà thân thương. Khi làm nhà thì chắc chắn sẽ không thể thiếu tấm lót sàn rất dày, những bao xi măng, sắt hoa sen, tôn hoa sen. Các anh thợ lần lượt thay nhau trên những khung cửa đã được làm sẵn lên xe và xếp gọn. Khá là lâu rồi Tiến mới có thể có dịp để mà làm nhà lại cho bà con. Như khi nãy Tiến cũng có ghi hình ở đây á, là các anh thợ cũng sẽ dự trữ những cái bao xi măng, nếu như cần làm nhà hoặc là làm cái gì đó thì cũng sẽ có xi măng. Ở đây á, thì người ta làm kỹ nghệ sắt nhôm đồ á, cho nên là cũng sẽ có rất là nhiều người đặt, và người ta đặt á là theo yêu cầu, người ta yêu cầu làm sao mình sẽ làm vậy. Cái tủ này để làm cái gì Tiến cũng không biết nữa. Ủa tủ này để bán gì đây ta? Bánh mì. À, tủ bánh mì mà nhìn như cái nhà vậy. Cũng có máy đồ này kia cả nhà mình. Nhìn giống như là ở trong triều đình hồi xưa những cái nhà mà cũng màu như này cũng có cái mái ngói đồ vậy cả nhà. Đó, nói chung tùy theo sở thích của mỗi người. Tủ bánh mì, và người ta muốn đặt màu nào thì mình sẽ sơn màu đó luôn. Đó, ở đây là sẽ có mấy tủ nè. Đây, tủ này để đựng tiền thối đâu nè. Đó. Còn ở dưới là để lò lửa rồi. Thì cũng không thể thiếu cái món này khi mà làm nhà. Đó, cả nhà nhìn cái hình thì cả nhà cũng biết rồi. Đồ đạc thì mỗi khi mấy anh em làm việc á cũng sẽ rất là nhiều, và cả nhà thân thương yên tâm, những cái chất liệu mà Tiến mang lên cho bà con đều là sự tốt nhất. Sắt này nặng lắm nha cả nhà mình nha. Sắt hoa sen, tôn thì tôn cũng hoa sen. Tiến sẽ đưa cả nhà thân thương đi xuống cái khu mà để tôn. Ủa, tôn để đâu ta? À, tôn ở bên đây. Ở đây thì tôn cái kích thước nó lớn á,
cho nên là nhà thì cũng khá là chật, phải dọn ra cái khu này để mà để tôn mới vừa được. Cái này tôn mái nè, đó, tôn mái làm nguyên một cái vòm như thế này nó sẽ thẩm mỹ cái căn nhà. Đó, này máng xối nước này cả nhà. Còn phía bên trong sẽ để tôn, nhưng mà tôn cách nhiệt. Ở đây thì cả nhà cũng thấy nè, cái này họ làm cái gì á, họ cũng sẽ đặt tôn cách nhiệt về nè, nhưng mà nó dày khui rồi cả nhà thấy không? Trời ơi, nó dày là cỡ một ngón tay của Tiến luôn á. Và khi làm nhà cũng không thể thiếu một xe gạch để xây. Tiếng giỡn thôi. Giờ thì chúng ta sẽ di chuyển một đoạn đường rất xa mới có thể đến núi. Người dân nơi đây họ dậy làm việc từ rất là sớm. Có nhiều hộ dân đã cho bò ra khỏi chuồng để đi chăn cho chủ. Còn phân bò thì sẽ đổi gạo để ăn, hoặc là bị bắt bán cũng chính là cách để họ có miếng ăn. Đi một hồi thì Tiến thấy có một chú máy cày đang xới đất lên và trồng gì đó Tiến cũng không biết nữa. Cuối cùng thì cũng đã đến nơi. Bây giờ thì Tiến đang đi vào một cái cung đường thật sự phải gọi cực kỳ là xấu cả nhà mình. Cả nhà thân thương xem trên cái màn ảnh nhỏ á, thì cả nhà cũng thấy là sự rung lắc rất là dữ dội. Đó, đây. Cái này mình ngồi trên đây mà vào cái khung đường xấu như thế này á, không giữ á, là cái người mình lắc qua lắc lại á, nó sẽ đập vào những cái thành xe á, là chịu không nổi đâu cả nhà. Thì Tiến muốn nói với cả nhà thân thương với lại cô bác anh chị một chút rằng là hôm nay Tiến lên trên đây để mà làm nhà cho chị thì Tiến không thông báo bất kỳ một cái tin tức nào cho chị biết hết, tại vì mình lên trên đây mình tạo một cái điều bất ngờ cho họ, bởi vì đây là cái ước mơ của họ từ trước đến giờ luôn, đến hiện tại thì mới thực hiện được, cho nên là mình phải giữ bí mật. Đến đây thì những cái cục đá to á, nó bị cản cái gầm xe lại cả nhà, cho nên là không thể nào mà qua được. Nếu mà mình ráng mình qua á, những cục đá này nó sẽ đập vào cái lốc máy, nó sẽ chảy nhớt chảy dầu đồ ra hết. Bởi vì Tiến biết đường nó xấu á cả nhà, cho nên là hôm nay mình tranh thủ mình đi rất là sớm, bởi vì có trục trặc gì á thì mình còn xử lý được. Rồi bây giờ tiếp tục đi qua. Thì Tiến cũng đã đến nơi rồi. Bây giờ là cái đoạn đường này á, hồi nãy mình ráng mình vô hết mức có thể. Nãy Tiến còn định đi qua cái con suối kia nữa kìa. Xíu nữa Tiến sẽ ghé con suối, bởi vì con suối đó là đang có ba mẹ con của chị Ca Vinh cầm cái cần câu để câu cá, chiều có cá mà ăn cả nhà. Và ở đây á thì Tiến sẽ không thuê xe máy cày nha. Thường á là trước đó Tiến không làm chung với các anh người đồng bào này nè, là Tiến còn thuê xe máy cày không à, để mà họ chở tới tận nơi. Nhưng mà bây giờ mấy anh làm việc chung với Tiến cũng quen rồi á, chở bằng xe máy luôn, để cho cả nhà thân thương biết rằng là họ vận chuyển chất vật tư khi mà không có xe máy cày sẽ như thế nào. Nhưng mà hôm nay Tiến thuê máy cày cũng không có máy cày cả nhà. Đó, giờ đang buộc lại để mà bỏ những cái khung sắt chở cho nó dễ dàng hơn. Từ đây mà đi lên trên đó chắc cũng xa cả nhà mình. Cái bồn nước á, thì chắc có lẽ là xíu nữa cũng chỗ bắt hai cái cây này, chứ bây giờ mình hai người rinh vào xa lắm. Mọi thứ thì cũng đã bỏ xuống dưới đất xong hết rồi. Nặng á, là nặng những cái miếng tinh bo như thế này nè. Nhưng mà khó khăn gì thì để cho các anh đồng bào lo. Mấy anh độ chế đồ á là bỏ lên rẹt rẹt à. Đó, giờ mọi người đang bỏ đồ, Tiến sẽ đi qua bên đây để hỏi chị Ca Vinh. Thật sự Tiến cảm thấy rất là hay nha. Dạo thời gian gần đây á, mỗi khi mà Tiến đi làm nè, hoặc là đi làm nhà á, là ông trời thương hay sao á, là mù thôi chứ không có mưa gì đâu.
Cho nên là cái việc mà đi làm thì sẽ rất là thuận lợi. Ủa tưởng ai cho chị Cá Vinh hả? Câu cá đi, sáng giờ có không? Mới câu. Mới câu hả? Rồi ăn sáng rồi gì chưa? Mới đón mấy đứa nhỏ. Gặp ông bà, chào ông bà một tiếng đi. Chào. Chào ông bà. Ủa nay mấy đứa nhỏ nó không đi học hả? Có, chị mới đón chị. À, ở đây có cá mà câu vậy ta? Cũng đồi quá. Đó, có cái cần câu à. Thật sự như thế này á, làm tiếng nhớ tuổi thơ của mình. Hồi xưa á, là cũng hay đi câu cá như thế này, nhà cũng khổ á. Rồi cũng hay vác cái cần đi câu cá. Câu cả canh cả buổi vậy cả nhà mình. Nhưng mà không được con cá nào hết á. Nếu mà câu cá như thế này á, phải có sự kiên nhẫn. Mình ngồi mình đợi. Tụi con câu mồi gì vậy? Hả? Con câu mồi gì vậy? Không, bỏ cái mồi cho con cá ăn á, câu trùng hay là câu cái gì? Trùng hả? Phải không? Đâu chú mượn chú coi thử coi. Trời ơi, đây cả nhà thường thường xem nè. Vậy mà biếu cá sao nó ăn được? Đâu có mồi đâu. Câu cái lưỡi không sao nó ăn? Sao con không kêu mẹ đào trùng á? Câu cái lưỡi không à cả nhà mình. Rồi, cái này là con dục ra bên ngoài á, là con ngồi đây miết tới chiều tối luôn là vẫn không có con cá nào luôn. Ngồi vậy cho thỏa đam mê thôi. Chứ không có câu được cá đâu. Làm nhà á, thì ở cái khu vực này Tiến cũng sẽ rất là thích. Bởi vì cả nhà thân thương nhìn đây nè. Đó. Nè. Còn cát không à. Cho nên là các anh đi chở cát á, cũng sẽ gần. Với lại cát cũng nhiều. Khi mà mùa mưa gió nha, là bà con người đồng bào ở khu vực bên đây, nói chung là cái con mương này, con suối này là một cái ranh giới nè. Đó. Bà con ở trong đó mưa gió là họ sẽ không có đi ra ngoài đây được. Họ phải nhịn đói nhiều ngày ở trong đó luôn. Cho nên rất là thương. Bây giờ thì cả nhà đi bộ cùng Tiến vào cái nơi mà Tiến hôm nay làm nhà nhé. Ở bên đây có con suối cũng nho nhỏ nè. Còn bên đây là cái vườn mí. Tại vì bà con ở trên đây á, là họ lại có thêm một công việc nữa, đó là mí. Người Kinh họ tới đây, hoặc là công ty á, họ mua đất ở đây và họ trồng mí. Để khi trồng xong thì bà con có công việc nhổ mí nè, chặt mí và bỏ lên xe, xe sẽ vận chuyển mí đi xuống công ty, nhà máy đường đó. Đây là cây mí nè. Đó, bóc vỏ ra. À, cái này sao Tiến thấy nó vẫn còn xanh quá ta. Đây nè cả nhà thân thương xem nè. Cái này mà cắn phát rồi xỉ là gãy răng luôn á. Nhưng mà trồng mí á, cũng nguy cơ cũng cao lắm, nguy hiểm lắm cả nhà. Nhiều khi bà con họ không có hiểu biết á, rồi họ đi rừng đi rẫy nè, hút thuốc xong rồi dục vào. Cả nhà thân thương thấy phía xa xa kia, chỗ tay Tiến chỉ á, đó là cái chân núi luôn á. Là mình phải đi vào sâu trong núi. Khi mà các anh chở đồ ở ngoài xe á nha, vận chuyển vào trong đây, thì tới chân núi á, các anh vẫn phải bỏ xuống để mà vác bằng tay lên. Rất là cực. Hiện tại là các anh đang chặt cây, dọn đường
để chở thẳng vào tới tận nơi luôn. Đây, trời ơi, không biết anh trai kia chạy sao hay quá trời. Chạy rồ ga quá. Xong rồi xe ở trên đây nó cũng khác những chiếc xe ở dưới thành phố á, cho nên là nó hôi xăng lắm cả nhà. Wow, cả nhà nhìn xem nè, mỗi bên nè sắt quá trời là sắt. Bên này cũng vậy nè. Với lại một phần á, cái loại sắt này á nó cực kỳ là dày. Giờ đang đợi chặt cây nè. Được không? Được không anh? Nhắm được không vậy? Ghê vậy ta? Đây là đường hả? Cái này bất đắc dĩ mới chặt để cho có nơi xi qua thôi. Chứ cây này cũng nhỏ cả nha, chứ không có to. Để bà con tận dụng chờ nó khô rồi làm củi luôn. Trời ơi, nó ngã kìa anh. Đoạn này Tiến sẽ không lồng tiếng nha, Tiến để cái âm thanh chân thật để cho cả nhà xem cho nó chân thật luôn. Ôi ơi, ghê quá cả nhà mình ơi. Đẩy lên cả nhà mình ơi. Wow, nó cắn cái lốc máy à. Quá trời tuyệt vời. Còn thêm một người anh ở ngoài sau chở thêm cái máy phát điện nữa. Đó, đây chỉ mới là một chuyến thôi. Chở tới tận nơi luôn á cả nhà mình. Wow, cẩn thận anh, cứ chừng cái tay. Ôi, bị đứt dây chằng rồi. À, cái này là do một bên nó nặng quá. Thôi. Do cái máy này nó nặng quá cả nhà, cho nên là chạy những cái đường này á, nó dằn, nó xóc quá, nó sẽ nghiêng qua một bên.
Bây giờ tới kiếp nạn của cái máy phát điện nè. Wow, ngã sắt, ngã xe rốt sắt hết rồi. Tiến đã di chuyển lên đến chòi của người chị rồi. Giờ trên tay của Tiến đang cầm 2 gói mì tôm bỏ vào trong tô nè. Lên xin chị một ít nước. Trời ơi, lên thấy con của chị với lại cái căn chòi nè. Wow. Chú chào con làm gì đó hả? Vẫn còn nhát. Chị thì đang làm ở ngoài kia. Con đang làm gì đó hả? Cười lên cái coi, cười lên. Trời ơi, còn nhát lắm cả nhà. Sắt thì rinh được vài cây lên rồi, tại vì đường xa. Chị ơi, tới đây em nói này, nghỉ một xíu tới đây em nói. Ở đây bà con người đồng bào họ trồng những cái cây này, cây khoai mì nữa. Đang làm gì đó chị? Trời ơi, cái áo ở đâu đẹp vậy? Qua đây ngồi nghỉ một xíu. Áo người ta cho hả? Đây là cái hình ảnh của người chị trong tập video trước, Tiến cũng có ghi hình. Đâu chị gỡ nón ra được cho nó mát mẻ đi, để cho ông bà thấy đi. Trời, đẹp gái quá trời. Mấy hôm nay rồi sống sao rồi chị? Cũng như thế em. Dạ? Cũng như hôm trước. Cũng như mọi lần trước hả? Hôm nay chị biết cái gì không? Cái gì em? Chị biết có tin gì không? Chưa biết. Chưa biết hả? Vậy chị muốn biết không? Muốn biết chứ. Hôm nay á là em đến đây, em muốn thông báo cho chị một tin rất là vui mà trước đó em đã hứa với chị. Là hôm nay em lên trên đây em làm nhà cho chị ở. Cảm ơn em nhiều, chị vui quá. Vui quá hả? Hôm nay á, em lên đây em làm một cái căn nhà cho mấy mẹ con ở, là căn nhà to hơn nhà của chị Cao Vinh luôn. Đó, để mà cho chị ở cùng với cái con của mình. Từ nay về sau là mình sẽ không còn dựa dẫm vào nhà chồng nữa. Mình sẽ không còn phải lo khi mà mưa gió con cái rồi lạnh rồi nữa. Chị cảm ơn những mạnh thường quân và em đã giúp đỡ cho chị. Dạ. Chị cũng không biết là hôm nay em lên trên này. Bởi vì Chị em giấu cũng mà. mừng, chị bất ngờ luôn. Dạ. Bởi vì em Cũng giấu cảm mà sao ơn. chị biết được. Nói tới khi mà Tiến thông báo cho chị cái tin vui này, thật sự là chị rất là xúc động. Chị muốn khóc luôn á cả nhà mình. Bởi vì cái ước mơ này của chị là bao nhiêu lâu rồi? Ước mơ lâu lắm rồi em, nhưng mà chị không thực hiện được. Không thực hiện được. Biết tới bây giờ là mới có người thương để mà thực hiện ước mơ đó cho chị á cả nhà. Thấy thương nghe chưa? Hôm nay á là em lên trên đây á, là em sẽ tranh thủ em làm hết mọi thứ trong vòng một ngày để tối nay mấy mẹ con có nhà mới để ở luôn nha. Và Tiến định dỡ cái chòi này ra. Nhưng mà thật sự ra là dỡ ra thì quá là tiếc, tại vì đây cũng là công sức của chị, cho nên là để làm gian bếp. Chị muốn em xây dựng chỗ nào? Làm chỗ này được không? Tại vì chỗ kia chị trồng cà ri á, sợ gãy cây cà ri được không em? Chỗ kia trồng cà ri hả? Vậy làm ở đây hả? Làm ở đây thì mình phải chịu đá nha. Đá này là dỡ không có được á cả nhà, cho nên là tùy theo cái nơi mà bà con sống thôi. Đó, đá này là nhiều khi đá bàn đồ á, nó ở dưới á, mình đào lên không được đâu. Nên là phải làm chân trụ nó cao lên luôn. Thường là Tiến sẽ chôn cái chân trụ gần 1 mét. Nhưng mà bây giờ ở đây đá nhiều quá, bắt buộc là mình phải chôn chân trụ ít lại để mà cho nó cao hơn. Vậy chị làm việc đi, bây giờ là mấy anh em đang vận chuyển ở dưới đó lên. Rồi có gì chiều nay mình vào nhà mới mình ở nha. Cảm ơn những mạnh thường quân đã giúp đỡ cho chị. Chị cả không biết là em lên luôn. Dạ, cả nhà thân thương á, muốn biết rõ về hoàn cảnh của chị á, thì như đầu tập video Tiến có chia sẻ là Tiến sẽ gắn cái đường link ở dưới cái phần bình luận của tập video phần 1 này để cho cả nhà dễ theo dõi và biết được câu chuyện của mấy mẹ con nha. Ở dựa dẫm vào nhà chồng á
mà chịu không nổi áp lực quá, cho nên mới ẵm con vào rừng để mà trú ẩn như thế này. Hiện tại bây giờ là đã 12 giờ 30 phút trưa rồi. Các anh cũng đã vận chuyển một ít sắt và bắt đầu nổ máy để mà có thể làm việc. Tại vì sắt thì rất là nhiều, cho nên là mình vận chuyển mấy cái cây sắt mà mình làm trước lên để cho các anh thợ làm. Còn lại là để cho mấy anh người đồng bào họ vẫn còn dưới đó để mà họ vận chuyển lên. Tiến đi một vòng nữa xong rồi chắc có lẽ Tiến sẽ xuống thành phố để mà Tiến mua cơm cho mấy anh em ăn. Tại vì bây giờ quá trưa rồi, sắp tới xế rồi. Cả nhà thông thương quan sát cái căn chòi của chị nè, gió nó dập quá, xong rồi nó bị tước ra hết rồi. Chòi thì chỉ làm theo trong cái khả năng của chị thôi, cho nên là nó rất là thấp. Ở trên đây cả nhà biết cái nước này nước gì không? Nước này là uống được nha, chứ không phải là nước không uống được đâu. Tại vì trà người ta hái cái lá gì về người ta làm. Đó, hôm nay lên đây là chị với lại chị Ca Vinh vừa mới luộc một cái con gà này. Trời ơi, thấy quý khách ghê chưa? Gà này là gà nồi luôn nha cả nhà mình nha. Nhắc tới gà thì Tiến mới nhớ, tại vì mùa mưa lũ vừa rồi là gà nơi đâu cũng chết hết hoặc là bệnh cả nhà. Cho nên là Tiến làm nhà cho chị gái ngày hôm nay là Tiến sẽ không có mua gà nha, bởi vì người ta không có gà nữa để mà người ta bán. Nếu mà có là người ta cũng sẽ để dành, người ta gầy lên cho nó to thì mới bán được. Đó, hai chị em quần quật nãy giờ mấy tiếng đồng hồ để mà luộc con gà. Trời ơi, mấy đứa nhỏ nữa nè. Ở ngoài đây thì đang bắt nước chuẩn bị nấu canh. Cháo nữa, chị đang nấu cháo nè. Đó, nguyên một cái son luôn. Chắc có lẽ là Tiến cũng sẽ xin phép cả nhà thông thương là Tiến sẽ kết thúc phần 1 làm nhà của chị gái anh Gold tại đây. Xin mời cả nhà đón xem phần 2 trong ngày mai nữa nha. Tiến cảm ơn cả nhà rất là nhiều vì đã bỏ thời gian quý báu ra để mà theo dõi cái kênh của Tiến. Và rất là hy vọng rằng cô bác anh chị xem và thích kênh của Tiến, yêu mến Tiến, hãy cho Tiến một lượt like nè, một lượt đăng ký kênh, chia sẻ video rộng rãi để tất cả các cô chú anh chị trong nước và ngoài nước khác cùng biết đến kênh của Tiến và hoàn cảnh của bà con nghèo nha. Tiến cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Hẹn cả nhà mình vào phần 2.